subtil, eh bien, ça a été décrit par... il y a un lapin. T'as envoyé la mauvaise... C'est pas possible. Non, tu l'as pas. Bon, alors attends, on va... vas-y, doucement. Voilà. Donc, alors, ben comme ça, on va en parler sans s'étaler. L'état de mal subtil, c'est très simple, très très simple. C'est un patient qui vient de présenter un état de mal généralisé, convulsif, tonico-clonique. Ce malade, il a été traité et les convulsions se sont arrêtées. Mais lorsqu'on examine le patient de près, on s'aperçoit qu'il a des petites myoclonies, soit au niveau de la face, soit au niveau des mains, soit au niveau des membres inférieurs. Donc, un malade traité, les convulsions généralisées convulsives ont disparu, mais il reste des myoclonies qu'on appelle erratiques, c'est-à-dire qui vont commencer ici, puis ici, puis de l'autre côté, puis au membre inférieur, un petit peu partout. Cái trạng thái động kinh kín đáo này thì thầy nói một cách đơn giản cho mình dễ hiểu, đấy là cái trạng thái động kinh nó xuất hiện trong cái bối cảnh là bệnh nhân có cái trạng thái động kinh co cứng co giật toàn thể rồi, bệnh nhân được điều trị rồi, sau đó bệnh nhân hết những cái cơn co giật lên lâm sàng. Tuy nhiên bệnh nhân nếu mình quan sát kỹ bệnh nhân mình sẽ thấy bệnh nhân có những cái cử động co giật nhẹ, có thể là ở mặt hoặc là ở bàn tay, các ngón tay hoặc là ở bàn chân. Và đôi khi là những cái giật cơ co giật nhỏ nhẹ này nó những giật thì ở những cái vận động chi này nó có thể là lan chạy lúc thì mặt lúc thì tay hoặc là cái chỗ nào cũng có, thì gọi là trạng thái động kinh kín đáo. Alors, quand vous faites l'électroencéphalogramme de ces malades qui présentent donc des petites myoclonies, qu'est-ce que l'on voit ici? Est-ce que quelqu'un peut me faire l'interprétation de ce tracé-là? Rồi khi mà chúng ta quan sát bệnh nhân thấy bệnh nhân có những cái giật cơ nhẹ là thầy chỉ là ở mặt đó, rồi điện não của bệnh nhân giờ mình thấy gì ạ? Donc c'est un patient qui est dans le coma. Bệnh nhân hôn mê. Il est dans le coma, il vient de faire un arrêt cardio-respiratoire, il a probablement été traité. Et qu'est-ce qu'on voit sur ce tracé? Il est très particulier ce tracé. Bệnh nhân này là hôn mê sau khi bị ngưng hô hấp tuần hoàn, có thể bệnh nhân đã được điều trị rồi đó, thì giờ điện não mình thấy thì có yếu tố rất là đặc biệt. Voyez que dans cette première partie ici, ce que l'on observe, c'est des polypointes qui sont bien sûr bilatérales, ici à droite, ici à gauche, et elles vont se venir d'une manière régulière bilatérale. Donc c'est ce qu'on appelle une activité périodique généralisée, JPES. Ok? C'est donc des JPES, mais vous voyez qu'ici il s'agit... Pardon, je parle beaucoup. Cái điện não trên đây đúng cộng đồng mà thầy chỉ thì mấy cái đó tương ứng với cái JPES, tức là những cái phóng lực mà vận động trên nó xuất hiện toàn thể hai bên bánh đầu, có tính chu kỳ. Ok, quelle est la fréquence? Cái tần số nó là bao nhiêu ạ? Donc, sur les critères de Salzbourg, est-ce que c'est un état de mal non convulsif ou pas? Vậy thì theo cái tiêu chuẩn Salzbourg hồi nãy đây có phải là trạng thái động kinh không bao giờ không? Tần số nó dưới 2,5. C'est un état de mal non convulsif possible, possible parce que faut voir si ces anomalies vont s'associer soit à des myoclonies, état de mal subtil, soit est-ce que l'injection de benzodiazépine fait disparaître. Mais surtout, ce qu'il faut voir dans ça, et qui permet d'état de mal subtil, c'est que là, vous avez donc des polypointes, puis ici, il y a une petite interruption, tout de 1 seconde, puis ça reprend, et regardez ici la morphologie, elle est quand même très différente de là. Ici, vous avez des polypointes, il y en a 4 ici, ou même plus, et là, vous voyez que c'est des polypointes, mais beaucoup plus lentes que ici. Ok? Còn giai đoạn đầu cái chỗ này nếu mà toàn bộ điểm nó chỉ rất là giống như nửa đầu của cái trang này thôi á, thì theo tiêu chuẩn Salzbourg thì có thể đây là trạng thái động kinh không bao giờ, tức
đó chúng ta phải coi tiếp ở cái mức độ là có biểu hiện trên lâm sàng là các liệt cơ hay không, hoặc là cái đường đi ở đây nó có đáp ứng với benzodiazepine hay không. Nếu nó có thì mình chỉ cô tiếp theo là mức độ trạng thái động kinh, mức độ chẩn đoán chắc chắn là có thể. Còn trên đây mình thấy ngay sau phần nửa đầu này nửa sau nó đã có sự tiến triển. Lúc đầu là những cái đa gai sống, mà sau đó thì nó xuất hiện thành là gai sống thành thái, nó đã thay đổi và cái tần số nó cũng đã thay đổi rồi. Nửa sau của Candy. Donc et tout ça, ça va se répéter pendant, j'allais dire, des heures. Si vous faites un enregistrement de plusieurs heures, vous allez toujours avoir cette association de ici polypointe, ici pointe biphasique, polypointe, et ça c'est ce qu'on appelle en anglais waning and waxing. Ok? Waning and waxing. C'est-à-dire c'est comme la vague qui arrive de la mer sur la plage, elle arrive, hop, et ça repart. Elle arrive et ça repart. Waning and waxing. Và cái đặc điểm mà nó thay đổi về cái tần số cũng như là hình thái. Ở đây là đa gai, bây giờ là gai hai pha, rồi tần số đây là chậm, đây nó nhanh hơn dần, mà nó thay đổi cái gì lúc đầu thì lúc sau thì tiếp tục giống vậy mà liên tục nó xuất hiện thay đổi hàng giờ, kéo dài nhiều giờ, thậm chí từ ngày này qua ngày khác. Cái hình ảnh này người ta gọi là hình ảnh điện não là waxing and waning, giống như là tăng hay giảm á. Thầy minh họa là giống như hình ảnh sóng á, nó đánh vào bờ biển nè, nó cơn sóng nó nhào vô, nó đẩy nước vào sóng và xong nó lại cuốn trôi ra, thì hình ảnh điện não nó cứ thay đổi liên tục như vậy. Này là của hình ảnh của cái Voilà, très bien. Alors, voilà ici un aspect tout à fait caractéristique de ce qu'on appelle l'état de mal subtil. Donc, pour vous souvenir, c'est un état de mal généralisé convulsif qu'on a traité. Le réanimateur vous appelle en disant « Je crois que c'est fini, on va faire un électroencéphalogramme pour contrôler » et vous allez enregistrer cet aspect tout à fait caractéristique. Vous voyez ici donc une activité de pointe onde rapide à plus de 2 cycles et demi par seconde, donc il s'agit bien d'un état de mal non convulsif. Et vous voyez qu'ici c'est beaucoup plus rapide que là, ok? Et c'est beaucoup plus rapide qu'ici. Donc c'est cette variabilité de la décharge épileptique qui vous permet de poser le diagnostic, parce qu'il y a des myoclonies, d'un état de mal non convulsif, subtil comme on dit, et qui réagit ici à l'injection de benzodiazépine. Vous voyez, ici on fait l'injection de benzodiazépine et on a quoi ici? On a une activité de type alpha, c'est-à-dire que ce patient, il est passé d'un coma subtil à un coma alpha, comme on le verra cet après-midi. Hein? C'est-à-dire que, en fait, le pronostic est très très mauvais. Cái trang điện não này là trên một cái bệnh nhân bị trạng thái động kinh của cứng cơ giật toàn thể. Bệnh nhân được điều trị khoa hồi sức, sau đó bác sĩ hồi sức mới nói là hết cơ cứng cơ giật trên lâm sàng rồi, giờ đo điện não để kiểm chứng thôi. Thì đây là hình ảnh của bệnh nhân, thì mình thấy rằng giữa hình A, B, C thì nó có sự thay đổi. Ban đầu là những cái gai sống toàn thể đối chứng hai bên ha. Giống như hình ảnh này là điển hình của cái trạng thái động kinh vắng ý thức. Sau đó hình bên mình thấy cái tần số nó nhanh hơn rất là nhiều, sau đó là lại chậm, rồi lại không được, rồi lại nhanh. Thì tất cả những cái này kết hợp với lâm sàng là bệnh nhân có giật cơ, thì gợi ý đây là trạng thái động kinh giật cơ chứng đáo mà người ta chích cái benzodiazepine. Khi mà chích vào thì mình thấy điện não này nó thay đổi, những cái bất thường nó không còn nữa, mà thay vào đó là hình ảnh của cái alpha, mà cái tên của nó là cái kiểu hình gọi là alpha hôn mê. Thì buổi chiều mình học về hôn mê mình sẽ nói. Thì cái này là trạng thái động kinh tính đáo, và mình thấy hình ảnh của alpha hôn mê này gợi ý cái tiên lượng này rất là xấu. Avec le pathèque orienté comme ça, mais l'activité n'est pas avoir des myoclonies visibles. Est-ce qu'on peut poser des diagnostics directement comme... Tout à fait, état mal non convulsif, dans la mesure où ici on a le waning and waxing, et on a ici, après l'injection de benzodiazépine, entre guillemets, voilà. Ah oui, oui, ça fait partie, ça fait que 1 ou 2 mg. Ça fait partie des critères de Salzbourg. Voilà. Là hỏi là nếu mà giữa cái điện não này không nè, không cần biết lâm sàng có giật cơ hay không, điện não vaccine qua đây như vậy, cộng với tích benzodiazepine nó đáp ứng đủ hay không thì cũng được, theo nó vô đủ chứ không cần phải. Tại vì có những giật cơ đâu phải lúc nào mình cũng thấy, mình đứng đó mình thấy được hết. Trong những cái giật cơ mà nó kín đáo thì theo tiêu chuẩn Salzbourg là 1 trong 2 là đủ rồi. C'est ce qu'on verra cet après-midi
dans les EEG et les comas, vous verrez que les comas, c'est un champ de bataille, c'est-à-dire qu'on va voir un petit peu avec la machette là, ah, qu'est-ce que c'est ça, qu'est-ce que c'est ça, on aura des triphasiques, on aura des plaises, on aura des biplaises, on aura des activités qui correspondent aux critères de Salzbourg de l'état de mal non convulsif. Donc, ça, c'est l'état de mal non convulsif, et je crois que tu l'as là aussi, la suivante. Voilà, ça, c'est un malade que j'ai enregistré à Genève, et regardez bien l'activité. Ici, elle est de type rythmique, régulière. Là, ça se ralentit un tout petit peu, et quand on passe à la suivante, vous voyez que ça devient d'une morphologie qui est différente, à fait de pointe, répétitive, et là, tout d'un coup, une bouffée de rythme alpha. Donc ça, c'est assez caractéristique d'un certain status. Donc cet aspect fluctuant et cette distribution temporospatiale fluctuante des activités paroxystiques. Đây là cái đoạn điện não thứ hai đặc trưng của cái trạng thái động kinh kín đáo, là ban đầu mình thấy những cái sóng nhọn này nó xuất hiện liên tục ở hai bên ván cầu luôn, xuất hiện liên tục. Sau đó mình thấy tần số nó xuất hiện nhanh hơn, ở chỗ này đột nhiên cái nó biến mất đi, là hoạt động là alpha nó xuất hiện trở lại, rồi nó lại biến mất, nó xuất hiện lại những cái bất thường gần giống này. Thì đây là hình ảnh mà đặc trưng là watching and warning của cái trạng thái động kinh không bao giờ. Ok. Donc ça, le subtle status, il faut que vous connaissiez bien. Alors maintenant, on va terminer sur trois syndromes qui sont des états de mal super réfractaires, voyez. Donc super réfractaires, ça veut dire qu'ils ont résisté à toutes les médications ici, qu'il y a une persistance des crises. Alors il y a trois syndromes qu'il faut que vous ayez entendu parler, hein, une fois au moins. Bây giờ mình sẽ kết thúc bằng việc mà đi vào ba cái hội chứng động kinh siêu kháng trị này. Tên của ba cái hội chứng này chắc là ít nhiều mấy chị đã nghe là một lần Nox, với lại HHE. Thì đặc trưng của nó là nó kháng rất là nhiều với cái thuốc các động kinh là GME rồi đó. Đây tiêu chuẩn cái bên đây ha, là có mình biểu hiện của Boston cái dạng 4 giờ. Okay. Donc voilà ce qu'on appelle le NORS, c'est le New Onset Refractory Status Epilepticus. C'est un patient qui va, un adulte en règle générale, mais il y a aussi des enfants, mais c'est surtout des adultes qui vont présenter d'une manière extrêmement brutale, qui vont rentrer dans la maladie d'une manière extrêmement brutale par un état de mal convulsif généralisé qui va résister d'emblée au traitement. Cái NOx tức là cái trạng thái động kinh kháng thuốc mà mới khởi phát, thì biểu hiện lâm sàng đó là thường gặp ở người lớn, cũng có thể gặp ở trẻ em, thường gặp ở người lớn hơn trẻ em, và biểu hiện là đột ngột, rất là đột ngột đi vào cái trạng thái động kinh co cứng co giật toàn thể hai bên mà kháng thuốc. Donc ça, c'est une situation qui est quand même relativement rare, mais il faut la connaître et vous apercevrez très vite que cette situation grave, parce que ces malades résistent à tous les traitements. Et en fait, on ne trouve pas forcément la cause, mais en règle générale, on pense maintenant que l'étiologie prédominante est probablement une encéphalopathie auto-immune. Cái hội chứng này mình cần nhận biết là bởi vì cái đặc điểm của nó là nó kháng thuốc rất là nhiều, kháng thuốc ngay từ đầu luôn. Về mặt nguyên nhân của nó thì có những trường hợp không tìm được nguyên nhân, tuy nhiên là những nguyên nhân mà thường gặp được xác định rồi bây giờ đó là nguyên nhân là viêm não tự miễn. Mais dans environ un cas sur deux, on n'explique pas du tout la survenue de cet état de mal convulsif généralisé. Quelquefois, on retrouve des auto-anticorps, quelquefois, on retrouve des images qui peuvent évoquer une situation paranéoplasique, mais la plupart du temps, une fois sur deux, l'expérience que j'en ai, une fois sur deux, on ne trouve pas la cause. Đặc điểm là một cái trạng thái động kinh mới khởi phát mà nó rất là kháng thuốc, thì có 1/4 các trường hợp thì chúng ta có thể tìm thấy xét nghiệm mà có phát hiện cái tự kháng thể, hoặc là những cái hình ảnh trên MRI gợi ý tới hình ảnh là hội chứng thuận ung thư. Tuy nhiên phần lớn còn lại thì lại không có nguyên nhân gì hết, không tìm được cái nguyên nhân. La deuxième situation, ça les pédiatres le connaissent, c'est ce qu'on appelle le FIRES ou FIRES. C'est un syndrome épileptique qui est comparable à ce que l'on vient de voir, le New Onset Refractory. C'est une situation qu'on ne rencontre que chez l'enfant
qui a présenté en règle générale une infection fébrile environ 1 à 2 semaines avant la survenue de l'état de mal. Cái hội chứng thứ hai là hội chứng Fares, tức là hội chứng động kinh liên quan tình trạng nhiễm trùng có sốt. Thì đây là một cái phân nhánh nhỏ của cái hội chứng NOx vừa nêu ở trên. Thì cái đặc điểm của cái hội chứng này là nó gặp ở trẻ em và bắt buộc là phải có cái tình trạng nhiễm trùng trước đó trong vòng 1 đến 2 tuần. Alors les crises vont s'installer à la différence du NOx de l'adulte qui va faire un état de mal convulsif généralisé d'emblée. Là, le FIRES, c'est un enfant qui va présenter donc une affection fébrile relativement banale. Puis 15 jours après vont survenir des crises et ces crises vont s'aggraver avec le temps pour réaliser un état de mal par la suite. Trong cái hội chứng NOx thì thường lại gặp ở người lớn hơn là trẻ em và ngay lập tức ngay từ đầu vô là bị một cái trạng thái động kinh co cứng co giật hai bên toàn thể kháng thuốc liền. Còn cái hội chứng Fares này thì nó gặp là chủ yếu là gặp ở trẻ em và diễn tiến rằng là có một cái tình trạng sốt khoảng 15 ngày trước đó, sau đó bệnh nhân có những cơn động kinh càng lúc thì càng nặng dần chứ không có vô một cái là trạng thái động kinh liền. Voilà, et quand vous faites l'électroencéphalogramme, il y a un pattern tout à fait caractéristique ici qu'on appelle l'extrême delta brush. Vous voyez que c'est une activité de type delta ici, delta, et au sein de cette activité delta, ça a été parfaitement bien décrit dans ces encéphalites auto-immunes, une activité rapide ici qui vient s'inscrire et qu'on appelle donc le delta brush extrême, c'est-à-dire qui vraiment évoque ce syndrome de Fares. Et surtout, ce syndrome de Fares, si on arrive à juguler l'état de mal épileptique, eh bien, vont toucher, on va voir, je crois que j'ai une IRM, on le verra après. On parle de l'EEG. Donc, retenez que cette activité delta brush est très particulière. On voit ça dans les encéphalites auto-immunes et particulièrement dans le Fares, c'est symptomatique du Fares. Cái điện não của cái hội chứng Fares này nó được đặc trưng bởi một cái hình ảnh gọi là cái extreme delta burst. Cái delta burst này đọc dịch tiểu là delta burst rất nhiều nhưng không biết có đúng không, extreme nó như phía trước. Thì mình thấy là những hình ảnh mà giống trên hình delta này nó có những cái nhịp nhanh nó chồng lên giống như cái bàn chải vậy đó. Thường nói tới delta burst thì thường là đặc điểm điện não này ở mấy đứa nhỏ từ cái lúc mà mấy tuần tuổi hoặc sơ sinh nó có delta burst này tuổi sinh nâu rồi đó. Là đặc điểm về định tử của nó, còn tự nhiên ở một cái đứa lớn là nó lại xuất hiện delta burst này. Đây là một đặc điểm đặc trưng của cái hình ảnh điện não của viên não tự miễn và trên cái nếu mà đứa đó nó bị này nè mà có sốt lúc đó thì nó lại gợi ý là hội chứng Fares. Ok, donc on va passer ça me intéresse. Voilà, donc surtout ce que je veux vous montrer, c'est que à la fin de l'état de mal épileptique, attends, on va revenir sur la précédente là. Voilà, ce qu'on peut voir aussi, ça a été tiré d'un article dans le Fares. Vous voyez ici, ce que je voulais vous montrer, c'est que l'activité épileptique, eh bien, elle part un petit peu de partout. Ici, elle commence à droite, et puis vous voyez qu'ici, elle continue à gauche. Donc, on a ce qu'on appelle un nictile shifting de l'activité paroxystique passe d'un côté comme de l'autre et vont expliquer les images qu'on voit sur l'IRM. Cái đặc điểm trên điện não của Fares này nó còn có một cái dạng là nếu mà điện não trong cơn thì mình sẽ thấy cái hình ảnh là cái cơn luân phiên, cái show shifting, tức là cái cơn thì lúc thì khởi phát ở phía ví dụ như màu đỏ này ở trên đây là bên trái, màu xanh đó là bên phải, thì ban đầu là cơn bên khởi vào bên trái trước, rồi lát chút xíu thì lại một cái cơn tới bên phải. Nó cứ di chuyển từ lúc bên này qua đó bên kia, hai cơn độc lập nên nhiều cơn nó xuất hiện lặp đi lặp lại như vậy. Tương ứng trên điện não trên MRI nó cũng sẽ có những cái bất thường. Suivant. Voilà. Et donc, voilà ce que l'on observe. Vous voyez, avant le Fares, au début de l'affection, et vous voyez ici, finalement, les deux hippocampes ont pratiquement disparu 2 mois après l'état de mal épileptique. Et ceci, oui, voilà, 2 mois. Cái hình ảnh MRI của bệnh nhân là cái này là vào ngày thứ 5 của bệnh nhân mình thấy có tăng tín hiệu ở vùng cái vùng hải mã. Ça c'est au début donc, de la maladie. Rồi giai đoạn đầu của bệnh thì cái tăng tín hiệu đó mình thấy bên trong cái hải mã bên này. 2 tháng sau là gần như cái hải mã nó biến mất tiêu luôn. Voilà, donc ça
c'est un tableau clinique que les pédiatres commencent à bien connaître et qui est très probablement lié à une encéphalite de type auto-immune. Alors, le dernier syndrome dont j'aimerais parler, c'est ce qu'on appelle le syndrome hémiplégie, hémiconvulsion idiopathique, qui a été parfaitement bien décrit par M. Gastaud en 1957. Et on a consacré un congrès de Marseille qui a été entièrement consacré à cette épilepsie syndrome, qui est très particulier de l'enfant, que là aussi vous devez connaître, mais qu'on voit beaucoup moins maintenant, que l'on voyait beaucoup au cours des années 50-60, après la vaccination antivariolique. Voilà. Variolique. Donc on ne la voit plus maintenant, puisqu'il n'y a plus de vaccination antivariolique. Mais on voyait ça très fréquemment. Variole, tu sais, c'est la petite vérole qu'on appelle la petite vérole, la variole, qui a disparu maintenant grâce à la vaccination. Mais quand on faisait cette vaccination, quelquefois, on pouvait avoir un état de mal qui s'installait, un état de mal fébrile qui s'installait après et qui s'associait à une hémiplégie. Cái hội chứng cuối cùng mình học buổi sáng hôm nay là cái hội chứng động kinh với các cơ co giật ở nửa người và liệt nửa người vô căn. Cái hội chứng này được mô tả bởi tác giả Louis Gastaud năm 1957 tại Marseille. Thì cái hội chứng này hồi xưa gặp nhiều, bây giờ hết gặp rồi. Lý do là tại vì hồi đó là những cái trường hợp là bị hội chứng này là sau khi thực hiện cái vaccine Bayer thì chữa đó là vaccine phòng cái thủy đậu á. Thủy đậu, mà bây giờ mình dùng cái vaccine gì khác, đâu có riêng cái loại đó nữa, nên không có bị cái hội chứng này, không có gặp nữa. Donc en fait, ce sont des enfants qui présentaient un état de mal convulsif fébrile unilatéral, c'est-à-dire d'un seul côté, qui durait pendant des semaines et qui s'est accompagné d'une hémiplégie. Okay, c'est ce qu'on appelle donc hémiconvulsion, hémiplégie. Et par la suite, ces enfants, quand ils sont adultes ou adolescents et adultes, vont présenter une épilepsie du lobe temporal. Cái hội chứng này được đặc trưng bởi cái cơn co giật nửa người, đơn thuần ở nửa người, sau đó là có tình trạng liệt nửa người thoáng qua hoặc là nó kéo dài. Et alors, voilà, donc la suivante. Donc, qui montre que, en fait, ce syndrome d'hémiconvulsion, hémiplégie, épilepsie est en rapport avec une hémiatrophie extrêmement sévère de l'ensemble de l'hémisphère. Et ça, bien sûr, M. Gastaud ne pouvait pas le savoir, puisqu'on n'avait pas ni le scanner ni l'IRM à l'époque. On faisait des ventriculographies, mais on voit très très bien donc cette hémiatrophie de l'ensemble de l'hémisphère. Đây là hình ảnh của cái hội chứng IHHE. Mình thấy nó tiến triển theo thời gian đó là nó teo luôn một nửa cái bên bắt đầu cái bên cái này. Và thời điểm ông Gastaud đương nhiên là không có MRI để ông chẩn đoán, là ông chỉ dựa vào lâm sàng với cái điện não không. Alors, tu n'as plus rien là? Je te le vois. Donc, peut-être, comment on fait? Attends. Est-ce qu'on peut changer le... Voilà. Je vais vous dire deux mots maintenant sur l'utilisation de l'électroencéphalogramme. Ici. Ah oui, là, oui. Sur l'utilisation de l'électroencéphalogramme. Tu l'as pas? Voilà. Au cours du traitement des états de mal. Bon, vous le savez, hein, je vais vous montrer simplement quelques diapositives qui vont vous permettre, grâce à l'EEG, de voir que vous avez traité l'état de mal. Voilà, très bien. Et 8, non? F8, on va faire F8. Comme ça. Tu fais
fais pas F8 là? FN8? Non, c'est pas ça? Ah oui, voilà, oui, c'est ça. Étendre, c'est ça, c'est ça. Ou dupliquer. Bravissimo. Comment on fait pour le grand écran? On ne va pas toucher. Voilà, voilà, c'est bon, c'est bon. On met, on peut faire. Oh, regarde. Comment je fais? Voilà. Cái nhỏ này giờ lay xô lên hỏi lay lên Et dupliquer. cái chiếc nhỏ buông Khỏi xong rồi Voilà. đi lên không được. Để chế độ cho có đỡ thì con về đi. Voilà. Donc, on va le laisser comme ça. C'est simplement pour vous montrer que l'EEG est important aussi pour la surveillance d'un malade qui est dans le coma et en particulier dans les états de mal. Ici, vous voyez en haut donc la survenue d'une activité. Vous voyez, on retrouve cet aspect de polypointe généralisé qui surviennent d'une manière régulière. On peut appeler d'ailleurs des JPET. Et là, ici, après l'injection de midazolam, disparition globale de l'activité paroxystique. Cái đây là cái điện não mà thầy nói là cái đầu tiên ở phía trên nó là giống như được cái suy test đó là nó là đa gan đôi khi kèm theo cái sáu cạnh như đây sau và cái phần dưới là nó chích lên giờ thì cái đó nó dưới mất hết. Ok, donc ça vous le savez. Alors ça c'est quand même intéressant quand vous avez un malade qui présente un état de mal non convulsif. Alors là c'est un petit peu pareil, c'est la surveillance d'un patient que vous allez mettre sous une drogue anesthésique puissante pour arrêter par exemple un état de mal épileptique et qu'on utilise en particulier dans le Covid, c'est le propofol. Et vous voyez donc là aussi ce propofol, tout simplement en fonction de la dose qui a été injectée, vous avez tout d'abord une désynchronisation du tracé par rapport à A, ici désynchronisation, puis la survenue d'une activité lente et enfin la survenue, si vous augmentez la dose, la survenue de burst suppression. Thì cái hình ảnh hồi nãy gợi ý cái chẩn đoán là của cái trạng thái động kinh không co giật, còn cái slide này thì chỉ đơn giản muốn nói là những cái thay đổi của điện não đồ tùy theo những cái thuốc mà gây mê mà chúng ta sử dụng trong cái bối cảnh mà điều trị trạng thái động kinh hoặc là trong cái điều trị Covid bây giờ. Ví dụ ở đây là nó đang nói tới cái propofol thì cái hình ảnh điện não sẽ thay đổi tùy theo cái liều propofol được sử dụng. Ví dụ như hình đầu là mình thấy cái biên độ điện não nó thấp, thứ hai là hình ảnh hình B là cái hình ảnh mà mất cái đồng bộ của hoạt động điện não, rồi cái liều tiếp theo nữa thì nó là hình ảnh sống chậm, rồi điều mạnh dữ nữa thì sẽ có hình ảnh là burst suppression. Voilà. Donc, ce qu'il faut savoir, c'est que quand vous faites, vous traitez un état de mal épileptique avec le réanimateur et avec l'équipe soignante, lorsque vous traitez cet état de mal par le propofol, vous devez trouver la dose adéquate pour obtenir un tracé de burst suppression. Hein, on le verra aussi dans les comas tout à l'heure, et ce burst suppression doit survenir pour un coma thérapeutique toutes les 15 secondes. Okay? Le burst doit survenir toutes les 15 secondes. Bây giờ cái chỗ này để thầy nói rằng mà khi chúng ta điều trị trạng thái động kinh á, thì khi mà đã dùng cái thuốc hàng gây mê rồi propofol, midazolam, tiroxam gì rồi đó, thì phải yêu cầu là bác sĩ gây mê dùng cái liều mạnh để mà đạt được cái hiệu ứng là burst suppression như vậy, và cứ mỗi 15 giây là phải có một cái burst thì mới đạt được cái yêu cầu về điều trị của trạng thái động kinh đến mức độ mà gây mê và nên là gây mê sâu. Ok, donc voilà, c'était simplement ces slides que je voulais vous montrer, que l'EEG est indispensable pour la surveillance d'un traitement par les anesthésiques puissants. Ok. Alors, ce qu'on va faire maintenant, je vais vous présenter quelques vidéos si on a le temps. Vừa rồi là thầy kết thúc cái phần về lý thuyết của cái điện não đồ và trạng thái động kinh. Rồi bây giờ nếu mà không biết thời gian còn không anh Thành, nếu còn thời gian thì thầy chỉ cho chiếu một vài cái video đơn thôi. Ý anh Thành thôi. On a le temps?
11 rưỡi vậy anh kiếm Ou on le fait l'après-midi. và les vidéos pendant combien de temps? Comme on veut. Parce que c'est déjà. Attends, oui, c'est ça. Ouais. Bon, on le fait cet après-midi peut-être. Hein. Như vậy thôi chắc là mình On va voir si ça marche đưa d'abord. mình hãy coi cái video này nha. On va regarder si ça marche. Hein. Oui, voilà. On peut en regarder une ou deux. Attends, il faut que ça marche. Hein. Oui, où est-ce que... Ah ben c'est là. Oui. Voilà. Alors regardez bien, c'est assez joli. C'est un patient, donc un jeune patient qui a une épilepsie myoclonique juvénile. Đây là một cái bệnh nhân bị động kinh dịch cơ thiếu niên. Et voilà ce qu'on appelle un état de mal myoclonique. Alors c'est pas la maman, c'est pas la chaussure blanche, le malade il est à gauche. Oui, oui. Bệnh nhân bị cảm thấy bị động kinh dịch cơ thiếu niên rồi bệnh nhân lúc nào bị cảm thấy giật cơ. Mình bệnh nhân chú ý là cái bệnh nhân ngồi trên ghế áo đỏ nhưng mà cái quần mang giày trắng không? Regardez bien. Hop. Ça, c'est pas ça, hein, c'est là. Đó, ở đó nó bệnh nhân đang ngồi Voilà, trên hop. đó. On lui dit, et vous voyez les petites myoclonies qui apparaissent ici et là. Vous avez donc un état de mal myoclonique tout à fait caractéristique avec des décharges. Vous voyez, on a l'impression que quelquefois c'est l'infirmière qui a la myoclonie, mais c'est là. Hein. Voilà. Hein. On voit bien les décharges et comme on disait tout à l'heure, les décharges qui s'arrêtent, qui reviennent, les fluctuations. Hein. Thì cái này là video này gợi ý đây là một cái trạng thái động kinh giật cơ trên bệnh nhân bị động kinh giật cơ thiếu niên. Voilà. Và giống như hồi nãy thì nói bị não là thấy cái bất thường nó xuất hiện rồi tôi muốn giật cơ lên hình sàn sau đó nó hết lại quay trở lại xuất hiện là quay lại. Ah bah, je suis content, ça marche. Alors on va en voir. Je vais vous en montrer une là. Tu vas écouter ton ami. Regardez bien. Attends. Hop, hop, hop. Donc ça c'est une jeune fille qui traduira ce. C'est une jeune fille qui a une épilepsie myoclonique juvénile et qui présente un syndrome confusionnel depuis quelques heures et donc qui est arrivée à l'hôpital de Montpellier, qui dit Choliac, que tu connais bien, qui est arrivée au laboratoire et mon collègue va l'interroger et on va lui faire une injection de benzodiazépine et vous allez voir la différence. Attends, vas-y, vas-y. Cái này là một cái bệnh nhân nữ trẻ bị động kinh dịch cơ thiếu niên thì bệnh nhân này vô về trạng thái là lún lẫn và bệnh nhân này nhập viện ở bệnh viện Ghi de Choliac ở Montpellier chỗ Độc Lập đó. Thì đây là những cái điện não. C'est toi qui l'as fait? Ce n'est pas moi, c'est Philippe. Philippe, ouais. Oui. Moi, je suis là. Ah d'accord, très bien. Et ben alors tu connais la Cái bệnh nhân situation. này là cái bệnh nhân mà đọc đứng rất là cơ luôn á. Voilà. Et regardez une chose qui est particulière, et c'est une jeune fille, très bien, vous voyez, elle présente donc, regardez, des petites myoclonies. Đó là những cái liệt cơ nhỏ nhỏ của ta. Voyez, et regardez bien, pendant toute la crise, elle a les yeux ouverts. Mà nhìn kỹ là trong suốt cái cơn này thì mắt bệnh nhân vẫn mở ha. Hop, voyez, on l'interroge là, on n'entend pas. Donc on l'interroge. Bệnh nhân biết không? Biết cái này là biết. Năm đó là có 2 ca và có Ah, c'est dommage, on n'entend pas bien le son. Voilà. Il y a Philippe qui est là. Et là, c'est après donc l'injection. Ah merde, ça marche pas. Ça marche plus. Ah, ça y est. Ồ. Pourquoi ça marche plus? Ah voilà. Donc ça c'est avant l'injection. On lui pose des questions, il répond à côté. Et ça c'est après l'injection. Vous voyez, elle parle tout à fait normalement, elle sourit et elle n'a plus du tout de myoclonie. Voilà, elle rigole avec nous. Cái clip thứ hai này là sau khi mình chích lên cho bệnh nhân á, thì hỏi thì bệnh nhân trả lời chính xác
còn cười còn giỡn, còn hồi nãy là mình hỏi một câu thì trả lời cũng trả lời nhưng mà trả lời không có phù hợp với câu hỏi. Ok. Donc on va en mettre une autre, on va voir. Alors. Ah, ben, je vais présenter tu la présentes, toi? Vas-y, présente-la. Cái bệnh nhân này nằm ở 175 á, thì bệnh nhân vô có những cái cơn co giật ở tay, có tiền căn là đái tháo đường. Rồi giờ cái video mình coi mình quan sát kỹ là mình thấy gì? Très bien, très très bien. Voilà, le mouvement là, décrit. Rồi mình thấy là cái tay của bệnh nhân á, cái phía bên tay trái là những cái cơn co giật ha, co giật cơ cục cổ đang bên trái, nhưng mà bên phải là mình thấy có những cái biểu hiện của cô rê, tức là múa giật á, múa vần nữa. Lát nó đặt về cuối cơn mình thấy lúc đầu cơn là cái bên tay phải nó có, còn giờ cuối cơn này cái tay bên phải nó cái bàn tay của nó thì cái trường hợp này là nó kết hợp. Donc ça c'est une épilepsie Kochev-Nikov. Nó mua cái tay phải rất là rõ, tay trái lúc sau nó cũng có luôn. Thì ca này đi vấn đường huyết khẩn thì nó là đường huyết HI. Ok. Tout à fait caractéristique. Cái tay trái nó cũng có luôn ha, nó cái vận động bất thường nó hay luôn. Vừa có cơ lực lên vừa có vận động bất thường. Trong cái bài mà hồi nãy nói là có tăng đường huyết trạng thái động kinh vô bộ mà do tăng đường huyết có nhiễm cetone. Alors regardez, ça c'est un tout petit, il a 2 ans, même pas, je crois qu'il a 1 an et demi. Et vous allez voir que on lui fait un tracé de sommeil. Là, il s'endort. Voilà. Regardez bien ce qui va se passer. Là, vous voyez qu'il y a donc une décharge de pointe et de pointe-onde associée à des ondes lentes ici, une fluctuation, disparition des anomalies, puis réapparition. Lúc này là mình thấy có những cái gai và gai sóng chậm, nó xuất hiện kết xen lẫn với những cái sóng chậm, rồi sau đó nó biến mất trở lại, xuất hiện trở lại, đó đoạn giữa là không có những cái bất thường đó, sau đó xuất hiện trở lại, rồi sau đó là vô những cái bất thường liên tục như thế này. Et là, on a une décharge de pointe-onde généralisée des 2 côtés, comme on voit dans une épilepsie absence. Alors, ça peut être une épilepsie absence, mais il est tout petit, donc il a 18 mois, c'est un peu tôt pour une épilepsie absence, mais il va décharger comme ça pendant des heures, pendant pratiquement toute la nuit. Pratiquement toute la nuit. Vous voyez, c'est sans arrêt, et ça va s'arrêter un petit moment. Cái bất thường này nó xuất hiện giống nhìn hình hơi giống như cái cơn bắn huyết thức ở trẻ em. Con bé này chỉ mới 18 tháng thôi, nó còn sớm quá để mà cho nó làm cơn bắn huyết thức trẻ em. Mà những bất thường này nó xuất hiện gần như liên tục trong cái đêm, gần như suốt đêm, gần như nha. Oui, non, au REM, on va le voir, mais on n'a pas le temps de tout voir. Il y a quand même une fragmentation des anomalies. Donc, je dois dire que j'ai envoyé le tracé à M. Tassinari et il m'a dit c'est peut-être un POX, mais c'est peut-être aussi une épilepsie absence débutante. Voilà. Et on voit quand même que c'est plus régulier à gauche et qu'à droite c'est un petit peu plus lent. Hop, ça s'arrête. Vous voyez qu'on est en sommeil lent. Vous voyez, stade 2, stade 3. Những cái bất thường nó hết rồi nó lại lặp lại và nó hết là trong giai đoạn mà giấc ngủ sống chậm, khoảng stade 2, stade 3, giai đoạn 2, giai đoạn 3. Il bouge un peu. Em bé nhúc nhích chút xíu. C'est des artefacts. Là nhiễu. Thì họ có hỏi thầy là cái bất thường vừa nãy mình thấy. Là on est au stade de l'endormissement. Et voilà le début, alors que vous avez vu qu'en intercritique, on n'a pas d'anomalie, en intercritique, et tout d'un coup ici,
on voit que là, c'est probablement un cas complexe qui survient Ừ. et puis qui est immédiatement suivi par une décharge qui, comme vous le voyez, semble un petit peu plus lente à droite et beaucoup plus rythmique à gauche. Ừ. Và Voilà. cái bất thường này ban đầu là có những cái giống như cái kết hợp ca. Alors Sau ça, đó nó ra những cái bất thường Ça, gây par, sớm. par définition, ça c'est un état de mal non convulsif. Ừ. Le problème est de savoir est-ce que c'est un POX, mais tout petit, est-ce que c'est une épilepsie absence, et aussi c'est tout petit. Moi je pense qu'il y a peut-être une lésion à droite qui explique que le tracé est un petit peu plus lent à droite, plus lent qu'à gauche. Voilà. Et que c'est ce qu'on appelle une bisynchronie secondaire. Ừ. Cái điện não này mình thấy là cái lúc nó của cái khởi đầu của cái đợt thứ hai này là mình thấy những cái bất thường mà gai sống này nó khởi đầu có vẻ như là phía bên trái nó xuất hiện sớm hơn và nhanh hơn so với phía bên phải, mà càng về sau mình thấy màu xanh là phía bên phải nó chậm hơn so với bên trái nó có vẻ nhịp nhàng đều đặn hơn, nhanh hơn. Thì bất thường này thì đương nhiên nó gọi là trạng thái động kinh rồi đó, trạng thái động kinh rồi, nhưng mà loại là loại gì, trạng thái động kinh vắng ý thức hay là POX? POX thì nó quá là trẻ, tại bé này mới có 18 tháng, còn thầy nghĩ rằng là có thể thầy gửi qua cho ông Casinelli mà cái ông mà mô tả hội chứng POX này thì ông đó nghĩ rằng khả năng đây là POX mà khởi phát sớm. Còn cái bất thường là giữa bên phải là cái màu xanh nó chậm hơn thì thầy Talon nghĩ là bất thường ca này nó có cái tổn thương gì não ở phía bên phải là nó chậm hơn, nó làm kém cái sự đồng bộ hóa của những cái phóng lực này hơn với hai bên bánh cầu. Voilà, alors ça c'est un enfant qu'on a vu à l'hôpital d'Inanheim et qui a des difficultés de scolarisation. Et puis la maman dit que de temps en temps, il est absent, on sent qu'il n'est pas là, quoi. Hein. Alors voilà, donc on lui a fait un tracé de veille, et le tracé de veille est pratiquement normal. Et voilà ce qui se passe pendant le sommeil. Đây là một cái bệnh nhân ở bệnh viện Nhi đồng 2 thì được than phiền là gặp khó khăn trong việc học tập. Thì bệnh nhân này được đo điện não rất thức thì có vẻ như bình thường. Vừa mới nãy là bắt đầu vô giấc ngủ này thì mình thấy những cái bất thường này nó xuất hiện. Il y a une décharge ici au niveau de la région temporale droite. Xuất hiện thấy như phía bên phải. Et regardez l'enfant, il ne bouge pas, il continue à dormir tranquille. Bệnh nhân không có nhúc nhích gì hết, bệnh nhân vẫn tiếp tục ngủ. Voilà. Donc, il s'agit bien ici d'une décharge qui est continue hein, et qui est supérieure à 2 cycles et demi par seconde, d'environ à 2,5-3. Là, il va bouger un petit peu, c'est la technicienne qui vient, qui remet une électrode, hop, et vous voyez que ça continue. Il continue à décharger d'une manière parfaitement régulière. Bệnh nhân thì có những cái cứ vẫn ngủ thôi, chẳng có làm gì hết, mà cái một phần trên điện não là nó rất là đều đặn ha. Voilà, donc par définition, c'est un état de mal non convulsif d'origine temporale. Như vậy thì theo định nghĩa thì đây là tương ứng với một tình trạng là trạng thái động kinh không bao giờ có nguồn gốc từ tiền trí dương. Et vous voyez que là, il a duré très très longtemps, hein, plusieurs minutes. Hein. Và như mình thấy là cái hoạt động này nó kéo dài nhiều phút đó. Ah, alors là, on va voir vous allez voir que du point de vue intercritique ici, chez cet enfant qui a une douzaine d'années, on voit qu'il y a des éléments ici de pointe et de pointe-onde qui siègent au niveau de la région fronto-centrale droite et avec une petite propagation à gauche, mais on voit que le foyer, il est fronto-central droit. Đây là một cái trường hợp mà bệnh nhân khoảng 12 tuổi, điện não mạch cơm thấy có những cái bất thường là gai sắn ở cái vùng trán trung tâm phía bên phải và gây ra cho bên trái một chút. Donc elle dort ici avec c'est sa maman qui est là. Bệnh nhân nằm ngủ có mẹ nằm kế bên. Voilà. Donc vous voyez qu'il y a une petite modification du tracé ici, avec la survenue d'éléments beaucoup plus lents, certains d'aspect pointus. Khi bệnh nhân ngủ bắt đầu có thể xuất hiện những cái hoạt động tương đối chậm nhưng mà tương đối nhọn. Et puis brutalement, Đó đợt một là mình thấy những bất thường này. vous voyez qu'il y a des anomalies qui surviennent au niveau de la région frontale droite, une activité de type rythmique frontale droite. Sau đó mình thấy những cái bất thường mà dạng là có nhịp ở cái vùng trán phía bên phải. Et vous voyez que cliniquement, pour l'instant, on ne voit absolument rien.
Rồi về mặt lâm sàng vào thời điểm mà có những cái ngực này mình thấy không thấy gì hết. Là, on voit tout d'un coup les secousses qui surviennent au niveau de la jambe, en particulier à gauche, regardez bien. Droite, oui. Lúc này Un mình aspect- thấy là điện não là trên lâm sàng là bệnh nhân có Un những aspect cái un tout petit peu tonique. Bây giờ cái chân phải á,